25 thờ thì bên này có 2 cây cũ, 1 cây mới. Cây cũ thì nó có giá là 14,5 củ, này là củ đẹp nè. Còn cây 8,5 củ nữa, sản xuất năm 1957. Em sẽ giới thiệu về cái cây 25 thờ new trước nha. Đây, cây 25 thờ. Nay mình sẽ đi bộ kỷ niệm từ 25 thờ trở đi nha. 25 thờ Anniversary, sản xuất năm 1957, bát lệch đây. Đó, trong tình trạng là mới nguyên hộp. Đó, 25 thờ. Cây này thì sản xuất rất là ít nha anh em. 25 thờ cái hồi kỷ niệm này nó sản xuất ít lắm, không có sản xuất nhiều đâu, cho nên giá nó rất là cao. Mà cái bộ kỷ niệm là bộ vỡ lòng, cho nên hầu như anh em nào bắt đầu vô chơi Zippo thì cũng là đều muốn là mua cái bộ này trước tiên. Đó, thường cái bộ vỡ lòng thì nó dễ săn. Nó dễ săn là với điều kiện là các anh chơi cô ti với chơi mấy cái kỷ niệm mà ví dụ như là từ thằng 50 thờ trở đi thì nó nhiều. 40 thờ nó cũng nhiều, chứ 25 thờ thì về sau này nó ít lắm. Đây là cây 25 thờ, kỷ niệm 25 năm thành lập hãng Zippo, sản xuất năm 1957. 25 thờ này thì nó sẽ có cho mình là 2 bản. Một bản như trước mặt mình và một bản chữ Zippo nó dời lên ở trên nắp. Cái bản chữ Zippo nó dời lên ở trên nắp thì nó còn hiếm mấy lần con này, và giá nó có thể là gấp đôi con này. Đó, anh em mình có thể là lên link của em xem. Ở trên đấy em có up cái cây đấy, nhưng mà thời điểm mà em bán là 2018 cơ. Đó, cái cây đấy bây giờ tìm cực kỳ đau mắt luôn, không có ra. Đó, 25 thờ nha. Xong nha. Tại vì cái 25 thờ cây này em chốt rồi cho nên em không có nói giá nha. Đó, giá của nó bây giờ là nó khoảng tầm 30 mấy, ngoài 30 mấy. 30